Hello, xin chào các bạn. Năm hết Tết đến thì cái việc mà quan trọng là coi năm sau mình sẽ lãnh lương bao nhiêu, phải không các bạn? Thì rất là cảm ơn các bạn trong cái năm vừa qua, cái video mà nói về lương của sĩ quan của quân đội Mỹ của mình đã có gần 1 triệu view, 1 triệu lượt theo dõi, tức là chứng tỏ rất là cảm ơn các bạn, và cũng điều đó là rất là chứng tỏ là người Việt Nam mình rất là quan tâm sĩ quan Mỹ lãnh lương bao nhiêu so với lại bên quân đội Việt Nam. Thì năm nay năm 2020, Tổng thống Trump đã ký lệnh tăng lương cho toàn bộ lính Mỹ và sĩ quan quân đội Mỹ lên 3.1%, tăng hơn so với năm ngoái. Và bây giờ mình xin làm một cái video mới để giới thiệu cho các bạn biết cái mức lương của sĩ quan quân đội Mỹ trong năm 2020 này là bao nhiêu nha các bạn. Mình là Minh Lê, mình là một người lính Mỹ gốc Việt trong quân đội Hải quân Hoa Kỳ, cấp bậc là trung sĩ E5. Mình đã phục vụ trong quân đội Hải quân Hoa Kỳ được 5 năm rồi. Mong các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Rồi các bạn, thì cũng như năm ngoái, để đây mình chỉ cho các bạn chơi khi mà các bạn tính tiền lương có 2 yếu tố quan trọng để mà các bạn cần. Thứ nhất là cái cấp bậc pay rate, giống như là đại tá, trung tá, thiếu tá, cấp úy, đại úy, trung úy, thiếu úy. Thì rồi sau đó là cái số năm phục vụ trong quân đội. Hai cái hệ số đó rất là quan trọng. Tại sao như vậy? Thí dụ như một người tốt nghiệp ra trường bác sĩ thì vô trong quân đội làm bác sĩ quân y, thì khi mà người ta ra trường, có thể người ta sẽ vô thẳng ngay cái vị trí là thiếu tá. Mình ví dụ là O4 đi, đúng không? O4 thì người ta mới ra O4, chưa có kinh nghiệm trong quân đội, thì cái tiền lương của người ta giả sử như là mức là O4 thiếu tá, chưa có kinh nghiệm quân đội, không year, thì chỉ lãnh 5.000 thôi. Nhưng một người lính, một người chiến sĩ đã từng đi chiến sĩ 10 năm, chuyển qua bên làm sĩ quan, rồi được thăng cấp úy lên tới thiếu tá, thì người chiến sĩ đó này bây giờ là người sĩ quan đã phục vụ trong quân đội Mỹ được 20 năm. Thì bạn lấy cùng một cấp bậc thiếu tá, nhưng mà nhân cho không phải nhân mà là lại dùng cái số năm phục vụ trong quân đội của người ta 20 năm, thì bây giờ cái người thiếu tá đó có thể nhận được một tháng lên tới 9.000 đô. Cái đó là để cho các bạn thấy là cái mức chênh lệch rất là nhiều so với lại một người có kinh nghiệm đi lính và một người không có kinh nghiệm đi lính nha các bạn. Alright các bạn, bây giờ mình sẽ nói về cái cấp bậc đầu tiên. Khi mà các bạn mới ra trường, thì các bạn sẽ không có kinh nghiệm đi lính, các bạn sẽ vô được cái chức là vô được cái cấp gọi là thiếu úy. Mình sẽ cấp là thiếu úy. Đây các bạn thấy không? O1 bên cấp bậc bên Navy gọi là Ensign, US Army là Second Lieutenant, và Việt Nam mình gọi là thiếu úy. Thì số năm phục vụ trong quân đội ở đây mình xin được để là 0 năm, tại vì mới vừa vô mà. Và tiền lương của một người thiếu úy lãnh được là 3.287 đồng một tháng. Cái này là lương mỗi tháng nha các bạn, chứ không phải là một năm. Cái này là mỗi tháng. Một người thiếu úy của quân đội Mỹ mới ra trường sẽ lãnh được 3.287 đồng. Alright, good luck cho các bạn mà mới tốt nghiệp bằng cử nhân ra trường, đi kiếm những cái việc quản lý management mà có thể làm được hơn 3.200 đồng một tháng. Nhưng cái đó mới là tiền lương thôi. Mình sẽ làm một cái video khác nói về những cái trợ cấp khác cho người lính Mỹ. Ok các bạn, sau đó thì bây giờ là cái cấp thứ hai. Các bạn đi lính được bao nhiêu năm? Các bạn lên cấp
sau khi các bạn đã phục vụ trong quân đội được 2 năm thì bây giờ các bạn lên cấp trung úy. Trong US Navy, Hải quân Mỹ thì gọi là Lieutenant Junior Rank, US Army lục quân Mỹ thì gọi là First Lieutenant. Thì bây giờ mức lương của một người trung úy lãnh được mỗi tháng là 4.313 đồng một tháng. Boom, quá ngon. Và sau đó một thời gian sau khi các bạn đi lính thì ở những cái cấp đầu tiên, ở cấp úy đó là tự động thăng cấp, tới 5 là các bạn sẽ được tự động thăng cấp khi mà các bạn hoàn thành một số chỉ tiêu được yêu cầu. Thì ở cái cấp sau đó thì các bạn sẽ được thăng lên cấp đại úy sau khi các bạn ở trong quân đội khoảng 4 năm. Ở đây mình nói khoảng nha các bạn, các con số đều là có tính chính xác tương đối. Mức lương cũng là chính xác tương đối, tại vì như mình đã nói phải có cái một người cùng cấp mà số năm phục vụ khác nhau sẽ khác nhau. Ở đây mình dùng cái mức lương dựa trên cái cấp bậc nhân với lại số năm phục vụ, tính từ trung bình. Thì một người đại úy khi mà năm phục vụ được 4 năm thì bây giờ người ta sẽ lãnh lương một tháng là 5.847 đồng một tháng. Quá ngon không các bạn? Wow. Rồi, từ cái cấp mà đại úy trở lên thì phải là các bạn được lựa chọn. Các bạn hoàn thành đủ chỉ tiêu, nhưng mà sẽ có một cái số người ngồi lại với nhau, những người sĩ quan cấp cao khác ngồi lại với nhau. Bây giờ các bạn coi có đủ khả năng lãnh đạo không để mà có thể lên được cái cấp tá. Thì khi mà các bạn lên cấp tá, trung bình một người thiếu tá là phải có 9 năm ở trong quân đội, có thể ít hơn, nhưng ở đây mình chỉ nói là tính trung bình thôi. Thì bên US Hải quân Mỹ gọi là Lieutenant Commander, Navy Army gọi là Major, đó là cấp thiếu tá bên Việt Nam. Thì bây giờ mức lương là 6.983 đồng một tháng. Quá ngon, quá hấp dẫn. Kế tiếp, khoảng chừng 5 năm sau, mình chia trung bình nha các bạn, khoảng chừng 5 năm sau thì cái người thiếu tá đó sẽ được thăng cấp lên trung tá. Thì khi đó số năm phục vụ trong quân đội của cái người trung tá này sẽ là khoảng 14 năm. Và người trung tá đó sẽ lãnh được một tháng 8.486 đô la Mỹ. Wow, 8.000, 9.000, 9 nhân cho 10 là 90, tức là gần 100.000 một năm các bạn. 6 con số, đó là một số tiền lương khổng lồ ở bên Mỹ. Alright, để coi các bạn tiếp tục để coi cái mức lương của người sĩ quan nó còn lên khủng thì cái nào nha các bạn. Bây giờ ok, sau thời gian phục vụ, các bạn lên chức đại tá, đó là captain, thuyền trưởng ở trong Hải quân Mỹ. Nhưng mà bên Army gọi là colonel. Số năm phục vụ mình tính khoảng chừng là 19 năm, trung bình là 19 năm. Lương của một người đại tá trong quân đội Mỹ hiện giờ là bao nhiêu các bạn? Năm 2020 một người đại tá lãnh 10.388 đô một tháng. Rất là nhiều luôn nha các bạn. Nhưng mà chưa hết đâu. Ok, nhưng mà chưa hết đâu. Bây giờ là lên tới cái cấp tướng, là cái cấp mà được nhiều người quan tâm nhất nè các bạn. Ai cũng thích khi mà đi lính thì mình sẽ được lên làm tướng hết. Ở đây các bạn thấy không? O7, chuẩn tướng, tiếng US Army gọi là Brigadier General, Hải quân Mỹ gọi là Admiral, One Star Lower Half. Số năm phục vụ trung bình là khoảng 23 năm. Khi đó mức lương người chuẩn tướng này lãnh được sẽ là
13.320 đô một tháng nha các bạn. Wow. Bây giờ là mình bắt đầu thấy chán ngợp rồi. Người ta lãnh một tháng mà nhiều khi bằng là lãnh nửa năm trời nha các bạn. Tại vì người ta có rất là nhiều trách nhiệm, người ta quản lý sinh mạng của rất là nhiều người. Công việc thấy vậy chứ mà rất là căng thẳng, rất là stress luôn các bạn. Hãy mà có chuyện báo chí mà đưa tin gì một cái là sếp lớn ở trên nó nẹt đưa xuống. Rồi ra các bạn, bây giờ tới cái chức cấp sau đó. Ok, đi thêm một thời gian nữa, đó là chức thiếu tướng. Alright, thiếu tướng thì số năm phục vụ khoảng là 27 năm. US Hải quân Mỹ gọi là Admiral Lower Half, Upper Half, Admiral Upper Half, Rear Admiral Upper Half. Alright các bạn, thiếu tướng bên Việt Nam, Army thì gọi là Major General. Thì khi đó một người thiếu tướng này sẽ lãnh được một tháng là, các bạn biết bao nhiêu không? Các bạn biết bao nhiêu không? 15.093 đồng một tháng các bạn. Quá ư là nhiều, rất là nhiều. 15.000 đô một tháng. Trời ơi, mình ước mơ ước mơ được nhiêu đó thôi. Ok các bạn, vậy tiếp theo, đây là trung tướng. Một người trung tướng cấp bậc O9, đi lính khoảng chừng 31 năm ở trong quân đội. Bên Hải quân Mỹ gọi là Vice Admiral, Army gọi là Lieutenant General. Thì mức lương một người trung tướng lãnh được là 16.442 đồng, 442 đô một tháng. 16.000 đô một tháng. Rồi, cái cấp cuối cùng, cấp đại tướng 4 sao. Đây là cái chức mà ai cũng thích được sẽ ngồi lại khi mà mình muốn nghỉ hưu hết. Đây các bạn, thì một người đại tướng, các bạn có thể nhiều người lên cái chức đại tướng này trong khoảng chừng từ 25 năm trở lên. Nếu mà giỏi, cực kỳ giỏi đánh trận mà lúc nào cũng lập chiến công thì có thể lên chức đại tướng vèo luôn. Nhưng mà ở đây mình thử tính trung bình đó là 35 năm. Thì là cái người đại tướng này sẽ lãnh được bao nhiêu tiền một tháng đây? Tiếng Việt gọi là Admiral, 4 sao, dễ cho gọi. Tiếng bên lục quân Mỹ gọi là General, chỉ là đại tướng thôi. Thì mức lương một người đại tướng này lãnh được sẽ là 16.442 đô một tháng. Ủa, tại sao một người đại tướng và một người trung tướng lãnh lương như nhau, trong khi người đại tướng sẽ có nhiều cái trách nhiệm hơn mà người trung tướng không có? Thì cái quy định của quân đội, của chính phủ Mỹ là nó giới hạn cái số tiền một người tướng có thể lãnh được ở cái mức là 16.442. Thì bây giờ cho dù mà người tướng này có làm lâu hơn, là giữ nhiệm vụ quan trọng hơn, thì cũng lãnh được có 16.442 đô một tháng. Nhưng người tướng này sẽ được chi trả nhiều cái quyền lợi, nhiều cái benefit khác, những cái khoản tiền phụ cấp khác mà những người trung tướng sẽ được trả ít hơn so lại, hoặc là không được trả so lại người đại tướng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng là các bạn đã có được cái kiến thức để xem coi sĩ quan, để nhìn thấy coi sĩ quan Mỹ một tháng lãnh bao nhiêu tiền. Hy vọng đây sẽ là cái nguồn động lực để những bạn trẻ có thể nhìn đó mà hăng hái gia nhập quân đội Mỹ. Khi mà các bạn nghỉ hưu, các bạn cắt nửa cái này, nửa tiền lương này ra, mỗi tháng các bạn cũng lãnh được 8.000 đô một tháng. Sống an nhẫn tuổi già nha các bạn. Các bạn nào chưa coi, xin mời các bạn coi video về tiền lương của chiến sĩ lãnh được bao nhiêu, và những cái video khác về
quyền lợi. Ngoài ra sĩ quan còn có tiền nhà nữa như các bạn. Mời các bạn theo dõi video tiếp theo. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt.